Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã đến với chương trình Cơm Nhà Việt Nam. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Truyền thông Bi thực hiện, sẽ được phát sóng vào lúc 20h30 vào mỗi tối thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7. Và tôi là Quỳnh Lập sẽ là người đồng hành với tất cả quý vị và các bạn trong chương trình này. Không biết là đầu bếp của mình đâu rồi nhờ? Trời đất ơi, nãy giờ tôi ngồi tôi nói chuyện có mình rồi anh mua cái rau lam này để làm cái gì? Bây giờ chúng ta sẽ mua cái rau rang này và đi kiếm một khách mời bất ngờ, hay là xông thẳng vào một cái nhà nào đó Ghê vậy? và chúng ta sẽ thử thách họ. Với bó rau rang này thì chúng ta sẽ có mâm cơm nhà như thế nào để nhìn một cái Việt Nam đây rồi, gia đình đây rồi. Bây giờ chúng ta cùng đi ha. Dạ. Rồi. Bây giờ mình đi đâu ta? Mình đi về phía này đi về phía này đi. Dạ rồi. Đông người quá nè. Dạ rồi, xin mời mọi người ạ. Không biết làm sao nha, nhưng mà tới thời điểm này anh vẫn thích là đi chợ kiểu địa phương như vậy. Dạ. Mình có thể nhìn sờ được bằng mắt. Thì có một số ý kiến rằng là thường là họ thích đi siêu thị giao hàng, nhưng mà đối với cá nhân anh là đầu bếp thì anh vẫn thích đi chợ địa phương như vậy. Dạ đúng rồi, những cái gì mang tính thuần túy nhất vẫn mang cái giá trị cốt lõi nhất. Đúng rồi, dạ. nó ở mức độ là truyền thống nữa quý vị. Dạ rồi, bây giờ anh em mình sẽ phải tìm nhanh một anh hoặc chị nào ha. Một chị thì bình thường rồi, thì bây giờ mình tìm một người đàn ông đi, coi mâm cơm gia đình họ có thể xoay sở được không với bó rau lang này. Rồi, được không nào? em tính nói rằng là anh cũng đàn ông con trai nữa, nhưng mà anh là đầu bếp thì mình không nói nữa không, mình phải tìm một người đàn ông thực thụ trong gia đình. Đúng rồi. Dạ. Đây. Mình ập Dạ. vô liền mới được. Dạ, em đang trong chương trình Cơm Nhà Việt Nam, đang tìm ngẫu hứng một vị khán giả nào đó để có thể thực hiện thử thách trong chương trình. Thì không biết rằng là anh có sẵn sàng tham gia chương trình để mà cùng chương trình nấu một bữa ăn gia đình không ạ? Sẵn sàng chứ. Dạ không, tụi em xông thẳng vô nhà anh luôn á, chứ mình không quay giống phim trường nha. Dạ được, không sao. Được luôn. Là hai đứa em là bay thẳng vô nhà anh, banh cái bếp ra, có cái gì là nấu cái đó luôn á. Dạ, vậy thì thú vị. Rồi, thật ra là hôm nay là em tìm được món rau rất là ngon, đó cũng là thử thách của chương trình. Thì ở đây mình có rau lang, một món ăn rất là quen thuộc với tất cả các bữa cơm gia đình. Thì hôm nay gặp anh á, mình thử thách ảnh luôn. Bản thân là một người đàn ông của gia đình thì anh có thể làm một cái mâm cơm gia đình, nguyên liệu chính là rau lang này cộng với một vài món phụ, làm sao mà khi mà bưng cái mâm cơm ra, gia đình nè, Việt Nam nè, và nó mang một cái không khí gia đình hạnh phúc trọn vẹn, được không ạ? Dạ tất nhiên được chứ. Dạ, là em hỏi nhẹ xíu là không biết là anh có thường xuyên nấu những bữa cơm gia đình không ạ? Mình bản thân mình cũng là đầu bếp nên mình thường xuyên nấu cơm gia đình. Trời ơi, coi chừng nghe anh, coi chừng anh bú rượu qua mắt vợ nha anh ơi. Nhiều khi á anh là đầu bếp của chương trình, còn đây là đầu bếp của cuộc đời. Anh cái kiểu mà ví dụ như lát mình quay về nhà mình quay á, có gì anh nhẹ nhẹ tay giùm em nha, tại kiểu mà mình hay nói chuyện truyền hình rồi bà con yêu mến quen rồi, mà bữa nay bị ông đầu bếp gọi là cuộc đời chặt một cái là chết em luôn. Ăn làm sao mà chỉ hạnh phúc mỉm cười thôi là được à. Chắc phải cần mua thêm hành, tại mình đang mua hành tỏi thêm á. Dạ rồi, mình bổ sung vào cái món bữa cơm ngày hôm nay đó. Rồi. Thì thôi bây giờ cho anh tranh thủ anh mua đi. Dạ anh Hoàng xin ơi, bây giờ là mình có cái mẹo gì để chúng ta mua những nguyên liệu mà nó tốt nhất có thể không? Thật ra ví dụ như ở đây là cái hàng tỏi hành ha, ví dụ tỏi thì chúng ta lựa tỏi khô chắc tay, và cái vỏ này mỏng thì tỏi sẽ ngon, và nặng tay thì tỏi sẽ không bị khô và còn mọng nước, thì chúng ta ép ra được cái tinh dầu xào nó sẽ thơm hơn. Còn đối với tất cả các loại hành tím này thì giống như tỏi ha, chúng ta lựa những loại khô nè, chắc tay nè, và không có cái phần lớp vỏ khô này nhiều, và vỏ khô rất là mỏng, thì cái phần tỏi chúng ta sẽ còn tươi, rất là ngon. Rồi, bây giờ chúng ta có thể xong cái phần hành tỏi và tiến đi mua thêm một số nguyên liệu khác được chưa anh ha? Dạ rồi. Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Cơm Nhà Việt Nam, và chúng ta đang ở phần vào bếp. Có thể thấy rằng với không gian phòng bếp tại nhà riêng của anh Thắng, chúng ta đã bày biện hết tất cả mọi thứ nguyên liệu. Thì không biết rằng là với những nguyên liệu này chúng ta đang chuẩn bị làm bữa cơm gì cho gia đình mình ạ? Với những phần này thì mình đang chuẩn bị làm bữa cơm gia đình, gồm có 3 món. Dạ. Gồm có rau lang luộc. Dạ, đây là cái món của chương trình quy định ha. Đúng rồi. Món thứ hai nữa là cá diêu hồng mình chiên xong mình sốt cà, chấm nước tương. Cái món tiếp theo nữa là canh khổ qua nhồng thịt. Dạ. Mình sẽ ăn cơm trong buổi hôm nay. Dạ. Con cá của mình múp dữ vậy anh? Dạ đúng rồi, tại thường thì con cá nó nhỏ hơn chút, nhưng mà hôm nay có khách tới chơi nhà nên mình dùng cá bự hơn. Là hai anh em mình cũng có phần ăn trong con cá này á. Đúng rồi. Anh ơi, em có thắc mắc vậy. Từ trước tới giờ là em ăn rất nhiều người nấu cái món là cá diêu hồng chiên giòn á, nhưng mà em đang thắc mắc là không biết là mình có cái bí quyết gì để mà mình chiên con cá nó vừa tươi nè, nó vừa ngon nè, mà nó vừa giòn, mà đặc biệt là nó không có bị bở mập nát ra. Đúng rồi, thì đầu tiên mà mình muốn con cá chiên mình nó ngon á, thì cái đầu tiên nhất là mình phải chọn con cá còn sống, tươi sống.
đó, thì khi mình làm ra thì mình rửa sạch để cho ráo nước rửa thật là sạch và cạo cho nó thật là sạch cái nhớt, cái vảy đi, thì khi mà quá trình mình chiên chế biến thì sẽ ngon. Cái thứ hai nữa là trong quá trình chiên á là mình phải chảo phải sạch, đun cho nóng, dầu cho nhiều vừa gặp cá. Còn cái thứ tiếp theo nữa là mình muốn kỹ hơn thì mình cho một xíu bột mì mình thay vào cái con cá này, thì khi mình chiên thì sẽ không có bị chín chảo, mà không bị nát cá. Sẽ thịt sẽ ngon hơn, thơm hơn. Tính ra những cái công đoạn nó rất là nhỏ như vậy thôi, nó rất là quan trọng để cấu thành cái sự nguyên vẹn của con cá. Dạ đúng rồi. Từ nãy tới giờ anh Thắng chia sẻ như vậy rồi thì không biết anh Xin có ý kiến gì không? Sau này anh thử giúp em là khi mà làm cá này nè, mình rửa xong với muối xong anh cho em, anh vắt chanh vô và anh để nguyên trái chanh, anh rửa qua một nước. Đồng ý là chúng ta sẽ làm hết nhớt trước, và cái tinh dầu của vỏ chanh cộng với cái axit trong chanh sẽ làm cái phần cá chúng ta rất là thơm và hoàn toàn không có mùi tanh nữa, nó sẽ nhanh cho anh hơn. Ôi tính ra là coi như đây là giống như là rất nhiều cái bí quyết chia sẻ với nhau. Còn chia sẻ với em như vịt nghe sấm này em không hiểu gì hết luôn á. Lập biết không, tại vì á, khi mà Xin gặp anh Thắng á, kiểu là mình thương nhau, bởi vì là chúng ta có chung một nghề, đâu đó là chỉ khác một chút xíu về cái môi trường làm việc với nhau thôi, nhưng mà Xin rất là trân trọng công việc của anh Thắng. Xin thì Xin làm ở nhà hàng khách sạn, nó mang một cái hơi hướng khác, còn về anh Thắng thì hầu hết là sẽ có những cái món truyền thống nè, những cái bữa cơm gia đình, và cái cuối cùng là sao ạ? Hạnh phúc gia đình và gắn kết tất cả mọi người lại nhau, điển hình là những cái buổi tiệc. Chính xác là như vậy luôn, đó chính là những cái tiêu chí của chương trình của chúng ta. Là bởi vì sao? Nó không những là những cái công thức mà ai cũng biết, mà nó còn là những cái gia truyền nè, hoặc là những cái công thức mà tự mình sáng tạo ra để nó phù hợp với tất cả những khẩu vị những thành viên trong gia đình. Đó là cái tiêu chí rất là lớn trong chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Dạ rồi, mà mình chưa nấu liền đâu anh. Em muốn hỏi thêm một cái này nữa nè. Với cái rau lang này nè, mình lặt như thế nào mới đúng à? Dạ, rau lang này thì là chủ yếu là mình ăn cái cọng rau sẽ rất là ngọt, và mình bỏ cái phần gốc cái rễ cứng này. Thì đúng ra thì rau rang này nếu mà ăn được á thì mình ăn ở cái phần gốc này rất là ngon, tại chất dinh dưỡng này rất là nhiều. Nhưng thường thì nó cứng thì nếu mình không ăn cứng được thì mình bỏ nó đi. Ủa nếu như mà nó cứng vậy á, mình để lâu trên chảo nó mềm hơn không anh? Dạ đúng rồi, thì nó mềm hơn, nhưng mà ở trong khúc đầu này sẽ bị rụt hơn, tại nó mềm hơn. Cho nên là khi mình lặt thì mình sẽ bỏ phần gốc này đi, để phần trên thôi. Không thì cắt ra nó là riêng làm đôi cũng được. Thì mình có thể là luộc nhanh cái phần lá trước, đúng rồi, luộc lâu chút xíu đúng không anh? Dạ đúng rồi. Vậy tính ra thôi em nghĩ rằng ngày hôm nay chúng ta sẽ làm luôn cả cái gốc và cái ngọn. Đúng rồi. Chứ mình bỏ nó uổng quá nhiều dưỡng chất ở đây đi. Dạ rồi. Bây giờ là chúng ta sẽ bắt đầu vào phần nấu. Em sẽ phụ sơ sơ thôi, tại vì em sợ em phụ nhiều quá nó hư món của chúng ta. Vậy em phụ lặt rau anh nha. Rồi. Xin mời anh vào công cuộc nấu bếp của chúng ta. Bây giờ rồi bắt đầu ạ. Bắt đầu mình đầu tiên là mình hầm cái xương này trước ha. Dạ rồi. Trên xương để mình chuẩn bị mình nấu cái canh khổ qua. Rồi em. Sau đó thì để em qua đây với Lập, em nhường cái khu bếp này lại cho anh nha. Rồi, nếu như ngày hôm nay không tham gia chương trình với hai anh á, em sẽ không biết rằng là mình sẽ giữ cái phần này đúng ăn rồi. ngon hơn. Cái phần này nè, hồi nãy anh Thắng chia sẻ bị thiếu, có nghĩa là thay vì bây giờ Lập sẽ lặt cái phần non này trước đúng không nào? Đó, mình lặt phần non này trước, và cái phần này chúng ta cũng có thể sẽ tước ra cái phần chỉ ở bên ngoài này, ăn nó sẽ dễ hơn ha. Mình tước cái phần vỏ bên ngoài giống như mình tước bông gì? Bông bí nè, lục bình, đọt bí, lục bình rồi đó. Là bởi ngoài cái chuyện mà chắc ăn là bữa nay tỏi này á là anh Thắng sẽ sử dụng để băm hay xào hay tẩm ướp nè. Nhưng mà đặc biệt đối với cái tỏi mà cái tỏi ngon như vậy và tỏi Việt Nam nữa thì ở ngoài không bao giờ có thuốc hoặc chất độc. Thì cái phần vỏ tỏi này xin chia sẻ với quý vị cũng như Lộc với anh Thắng, chắc anh Thắng cũng biết á, khi mà chúng ta luộc xương, hầm xương hay là những cái loại mà hầm nặng mùi nè, cái phần vỏ tỏi này rất là hay khi chúng ta bỏ vô, chúng ta nấu chung luôn thì những cái mùi mà khó chịu, ví dụ mùi tanh của xương này, mùi tanh máu này sẽ thấm hết vào này. Sôi lên chúng ta vớt bỏ đi thì cái nước sẽ rất là thơm, và những cái mùi tanh của xương nè, chẳng hạn như là ở nhà hàng chúng ta nấu nhiều những cái nồi nước dùng á, lâu lâu có xương cừu mà xương cừu rất là hôi thì chúng ta muốn lấy toàn vẹn cái nước ngọt đó, chúng ta dục cái vỏ tỏi này vô. Túm lại, cái phần vỏ tỏi này để hút những cái mùi khó chịu, những cái mùi mà ăn cảm giác không có ngon trong canh, trong súp rất là hay. Thử bây giờ, tại vì xin thấy cái tỏi này nó rất là sạch rồi, anh Thắng thử bỏ một ít vỏ tỏi vô một lát anh sẽ thấy kết quả đó là một cái chia sẻ về cái tỏi cũng rất là hay mà xin nấu sau nhiều năm nấu xin thấy như vậy. Không biết là cái quá trình mình hầm xương như thế nào rồi anh ơi? Hầm xương này chắc khoảng tầm 20 phút. Vậy là chúng ta cứ bắt bếp để đó và chúng ta làm những công đoạn tiếp theo ha. Chúng tiếp theo cho mình chiên cá đi ha. Thời gian rồi mình chiên con cá này. Trời ơi, con cá nó bự quá. Và là biết không, khi mà xin thấy anh Thắng hầm cái xương này, xin rất là thích ở một chỗ là có rất nhiều bà con mình nấu chưa có đúng về xương hay là cái hầm xương. Bình thường á mình hay mua về đúng không, mình hay trụng, mình hay luộc trước để gọi là làm sạch xương, nó không có đúng. Bởi vì khi mà cái xương tươi về mình chỉ cần rửa sạch,
ngâm qua nước đá để cho cái phần tủy máu ở bên trong được chảy ra hết, nó không mất đi chất ngọt và nó cũng chả mất đi chất dinh dưỡng. Còn cái phần bọt mà nổi lên trên thật ra nó là cái protein khi mà gặp nóng nó kết tủa lại với nhau thôi, chứ không phải là chất xơ gì, đúng không anh Thắng? Đúng rồi, nhiều người ta hiểu sai là mua thịt về phải luộc trần vào nước nóng để mà sạch thịt, thật ra đó là không đúng. Nó chưa đúng. Dạ, tại vì khi mình càng trần càng luộc thì chất bẩn càng thấm vào thịt nhiều hơn, chứ không phải tốt đâu bạn. Vậy là em đại diện cho nhiều người đó nè. Dạ. Em chuyên gia mà em nấu gì mở lên bọt là vớt dục hết. Dạ, đúng rồi. Không, có nghĩa là ở mức độ mình vớt cái bọt là mức độ là thẩm mỹ cho cái nồi canh mình trong. Và thêm một cái nữa em hỏi anh Thắng có đúng không nào? Đúng rồi. Khi mà chúng ta luộc xương á, mà chúng ta nấu rất dễ bị đục. Đúng Còn rồi. xương khi chúng ta rửa sạch, ok. Khi mà chúng ta rửa sạch chúng ta nấu á, nó lên cái bọt, cái phần dơ rất là nhiều, nhưng nước sẽ dễ trong Dễ hơn. trong hơn, mình vớt bọt đi thì nước dễ trong hơn. Còn mà mình luộc, mình trần đồ này nọ mà mình cảm giác để cho nó sạch nè, để cho cái phần nước chúng ta vệ sinh hơn. Khi nấu á, xin đảm bảo 10 người thì khoảng 7 người cho tới 7 người rưỡi là cái nước sẽ bị hơi đục nước. chút xíu. Đó là cũng một cái chia sẻ mà hầu hết nếu không phải là đầu bếp thì bà con nội trợ mình á hay bị mắc một cái sai này rất là nhiều ha. Mình coi lại cái phần này. Thì Âu thì cũng do là thói quen. Dạ đúng rồi. Thói quen thôi, cho nên là khi mà đến với chương trình ngày hôm nay, ngoài cái việc mà được nghe những câu chuyện dễ thương về gia đình, chúng ta sẽ học thêm rất là nhiều bí quyết để sau này những món ăn của gia đình sẽ ngày càng hoàn mỹ hơn, đẹp hơn và ngon lành hơn. Xin rất là thương và kính nể những cái anh mà đầu bếp mà dạng nấu tiệc như vậy. Thật sự để nếm nấu một khối lượng thức ăn rất là lớn á, nó rất là khó vị, nó không giống như chúng ta nấu mỗi cái một chút và nêm theo công thức đâu ạ. Từ nãy tới giờ chúng ta đã chia sẻ rất nhiều rồi. Và bây giờ em xin phép nhường lại gian bếp cho anh nha, để chúng ta bắt đầu chuẩn bị một bữa cơm vô cùng ngon lành ngày hôm nay. Rạp chứ xin ngồi cho uống nước nha. Xíu rồi xong rồi mới mời cả hai vào dùng cơm gia đình luôn nha. Rồi, dạ rồi, cảm ơn anh nhiều. Trời ơi, thơm quá anh ơi. Thật sự là từ nãy tới giờ là tụi em là rất là ngoan ngoãn ngồi ở phòng khách chờ á, là đúng theo ý của anh đó là ngồi chờ anh nấu xong. Nhưng mà cảm giác tụi em nó còn e ngại lắm, kỳ ngại. Một phần là chịu không nổi, với phần lát nghe đâu là mình cũng được mời cơm á, ăn cho nó tự nhiên. Dạ, cho nên là muốn vô phụ anh trong công đoạn cuối cùng này ạ. Dạ, cũng gần xong rồi, luộc rau nữa là mình xong rồi đó. Vậy là chúng ta đang trong giai đoạn cuối cùng của phần luộc rau. Dạ đúng vậy rồi. Anh ơi, mình không biết là mình có cái bí quyết nào mà mình luộc rau mình lấy cái rau ra mà nó không bị đen không anh? Cái cách mà luộc rau để mà không bị đen thâm á là khi mình chuẩn bị luộc mình cho vào nước một xíu muối nha. Khi mà nước sôi tim lên mình cho rau vào. Đến tình trạng là cho rau vào khi nước nguội á thì khi sôi lên ra bị thâm đen. Rau đang luộc là cái món ăn nó rất là thanh đạm và rất là tốt. Anh Thắng ơi, em có để ý là cái phần khổ qua của mình nấu canh á, tự nhiên nó còn cái rau nhỏ nhỏ đây là làm sao vậy? Dạ đúng rồi, cái rau để cho cái con bớt qua mình bớt đắng á, trong quá trình nấu mình sẽ nhanh rụt và bớt đắng hơn. Trời đất ơi, nhưng mà bình thường em nấu là em cắt luôn, em sợ nó bị dư rồi ăn cái dướng cái miệng mình. Đúng rồi. Thì ra như vậy đó. đây là bí quyết giúp cho cái khổ qua mình nó bớt đắng, đúng không? Dạ, nhanh rụt nên mình khổ qua. Đúng rồi, hầm sẽ ngắn thời gian hơn. Xin mời xin anh Lộc cùng dùng cơm gia đình nha. Dạ, em cảm ơn anh. Trời ơi, em đại diện cho nhóm khách đến đây ăn ké gia đình mình, xin mời gia đình mình ăn ạ. Ủa mà sao em để ý mà bàn ăn của mình sao toàn con trai không vậy ta? Dạ đúng rồi, hôm nay là có chị và hai cháu nhưng mà hôm nay chị đi làm rồi nên chỉ còn hai cháu nhà thôi.
Vậy là chúng ta có một cái vở kịch kinh điển mang tên là Ngôi nhà không có đàn ông. Thì bây giờ chúng ta sẽ có bàn ăn không có đàn bà. Dạ em nói đùa vậy thôi. Bây giờ xin mời cả nhà mình cùng nhau ăn nha. Wow, đồ ăn của mình thích không? Thích không em? Trời ơi, thích quá trời, thích rồi, thích quá trời, thích bà là cà lâm luôn rồi. Không, cái mức độ thích mình vậy hả? Ủa em trai, bình thường là mỗi ngày mình đều ăn bữa cơm gia đình mà sao bữa nay mình hồi hộp dữ vậy? Dạ hôm nay có máy quay rồi. Có máy quay hồi hộp hả? Không sao, mọi thứ cứ bình thường tự nhiên, là bởi vì chương trình này muốn mang hết tất cả những cảm xúc tự nhiên nhất trong một gia đình, trong một bữa ăn em nha. Dạ. Dạ rồi, xin mời cả nhà. Dạ, mời cả nhà. Dạ. Dạ em xin phép được thử cái món cá trước nha. Đúng rồi. Dạ. Làm thêm cá nha. Trời ơi, con cá nó tươi nè. Thì cái con cá này cái sốt thịt mình là mình chấm thẳng vào trong cái chén nước chấm luôn hay sao anh? Dạ mình cho một xíu sốt cà lên thịt. Đây cái kiểu ăn gia đình là gì nè mọi người, cái phần sốt cà đúng không ạ? Mình múc đó, mình chan lên con cá giống vậy nè. Đó. Thì ra là như vậy. Cái kiểu này là cơm gia đình miền Tây là ăn vậy đó. Đó, rồi gấp một miếng cá. Và thường á là như vậy nè, mình sẽ chan luôn cái phần nước mắm vào đây. Rồi xong á mình gấp cá ra đúng không? Mình gấp cá ra xong cái phần thịt cá nó hơi có một miếng vài miếng nát á, mà xong mình lấy rau sống mình chấm luôn cái phần nước mắm này. Và đây chính là một phần cá với những cái hỗn hợp mà anh Xin mới vừa để vào ha. Vậy em xin phép được ăn à. Thơm ngon mời bạn ăn nha. Tôi đây không chờ bạn nữa, giờ tôi ăn liền. Thơm ngon mời bạn ăn nha. Tôi đây không chờ bạn nữa, giờ tôi ăn liền. Ăn đi. Mời cả nhà nha. Trời ơi, mọi thứ nó riêng biệt, nhưng mà khi mình hòa quyện chung với nhau vô là mọi thứ nó hòa thành một, ăn nó ngon làm gì đâu đó. Cái kiểu mà cái cảm giác nó đủ đầy, nó vừa phải. Khi mà mình ngồi chung ăn với nhau vậy nè, em không có cảm giác là mình chú trọng quá rồi, làm nó có quá mặn không, nó có quá ngọt không, nó có vừa ăn không, mà tự nhiên mình cảm thấy bữa cơm nó ngon anh. Thấy không vậy không? Như không khí mình ăn nó vui, nó hào hứng, nó ngon. Dạ. Ăn quá ăn rồi nè. Cái ngon ở đây là gì? Đó là cái ngon của tình cảm, cái ngon của sự yêu thương chia sẻ của những người thân trong gia đình, đúng không? Chứ bây giờ mà cứ mỗi buổi trưa mỗi buổi chiều gia đình mình ở 5, 6, 7 người đông đúc vậy, tự nhiên cái mạnh ai nấy ăn, muốn ăn đầu ăn thì đâu còn gì gọi là gia đình nữa, đúng không anh? Đây là khoảng thời gian để mình ngồi với nhau lại với nhau ha. Giờ mình ăn tới cái món canh nè. Đúng rồi. Hả? Lập sẽ thử cái món canh mà chừa cái rau bình thường mà Lập nói như nãy đó. Ăn thử coi bữa nay nó có đắng như bình thường không nha. Dạ. Rồi bây giờ em sẽ giúp anh Lộc nha, lấy một cái khúc khổ qua mà có cái đuôi. Cái đuôi. Đó, mình ăn mình cảm nhận coi nó bữa nay trừ cái đuôi thì nó sẽ có đắng như bình thường không. Ok. Dạ em xin phép thử nha. Thơm ngon à, mời bạn ăn nha. Dạ 2 lần rồi, 2 lần. Nó không còn đắng ngát nữa, Đúng rồi. mà cái đắng nó thanh thanh thôi, nó vẫn giữ được cái vị đắng của khổ qua đặc trưng, nhưng mà nó không quá đắng. Với cái mùi đắng như vậy nè, nó sẽ rất là dễ cho những cái người mà họ ngại ăn đắng về khổ qua, họ có thể ăn được. Dạ. Và với cái cách mà anh chọn lựa nguyên liệu ngày hôm nay á, về phía là khi em làm bếp thì anh cũng làm bếp thì anh rất là tinh tế. Ví dụ khổ qua thì đắng có tính hàn thì phải chấm nước mắm có ớt, có tính nóng đó. Rồi cá chiên sốt cà ăn rất là mát, có tính hàn, ảnh rất là khéo léo đập một vài tép tỏi vào để cho cái nóng cái lạnh nó cân bằng lại. Đó là một cái lựa chọn rất là khéo léo cho một bữa ăn, và đâu đó cũng có kết hợp được cái rau lang của mình rất là giàu chất xơ và bổ máu ha. Bây giờ phải ăn cái rau lang. Cái kia nêm quá trời rồi giờ rau lang luộc không à, nó ngon hay không là nhờ người mua. Đúng không anh? Đúng rồi. Anh đâu có mua. Đúng rồi. Tại mình luộc không mà, mình Mình đâu luộc. làm gì đâu, giờ nó ngon hay không mà phải nhờ con anh Xin là lựa rau như thế nào ha. Vậy em xin phép. Tôm ngon mời bạn. Dạ ăn luôn đi, ăn luôn nè. Dạ. Nghe cái tiếng giòn rột đúng không nào? Nha, mà nghe rộp luôn á. Đó. Mình cũng tự ăn, mình ăn để mình khen là mình mua chứ. Đáng khen đầu bếp của chúng ta đã lựa một cái rau lang rất là ngon ha. Tuy là luộc thôi nhưng mà vẫn rất tạo cái mùi vị mình ăn trong một cái bữa cơm gia đình. Về cái phần rau lang á thì thật ra anh luộc rất là khéo, nó vừa đủ nè, nó còn giòn, ăn rất là ngọt. Tính ra là anh nấu ngon dữ lắm, thằng bé nó mới húp sụp lên trên tô vậy nè. Mà thật ra nha, có thể là nhiều người sẽ thấy rằng là cái cách ăn như vậy nó chưa được đúng lắm, nhưng mà trong gia đình mà, đúng không? Mọi thứ đều có thể
xóa xóa được em út trong nhà, con cái trong nhà. Tại vì chú cha này nọ trong nhà nấu cơm ngon quá thì ăn thì cứ ăn thôi, chứ đâu phải là mình ăn nhà hàng khách sạn gì đâu. Thật ra là một cái cảm giác thoải mái nhất khi mà chúng ta ăn cơm với nhau. Nè con ăn cái phần thịt nè. Thịt đây. Qua đây thằng bé ăn ngon lành quá trời luôn á. Từ nãy tới giờ mình nhắc bé nhỏ mà giờ biết bạn lớn mình năm nay mình bao nhiêu tuổi ạ? Dạ, hôm nay em sinh năm 94 là năm nay 28 tuổi rồi. 28 tuổi 94 ạ. Dạ. Xin ơi, mình bao nhiêu tuổi rồi Xin? Xin ơi, Xin. Nãy giờ nói nhiều lắm hả? Mình nói đi, bây giờ mình là đầu bếp, mình là Á quân của chương trình làm Top Chef 2019. Cá ngon quá. Hoàng Xin. Cá Và ngon. không biết là Hoàng Xin chúng ta là bao nhiêu tuổi rồi để chúng ta coi cái tuổi nghề như thế nào ạ? Còn cái cá bữa nay ngon quá nè. Dạ Cá ngon quá. Dạ. Nói chứ đồng trang lứa với nhau đó. Rồi đồng trang lứa hả? Bây giờ tưởng chú nào đúng không? Dạ đúng rồi. Bây giờ không sao, thoải mái đi, bạn bè nhau thôi, 94 hết. Ăn đi bạn. Ăn đi. Không mà cũng Làm một miếng rau rang. ăn dĩ quá trời rồi. Nãy giờ còn ngại quá đúng không? Kiểu tưởng Tại đâu vì chú. lâu quá mình chưa được lên TV. Với lại bây giờ mình cũng được lên với bạn cùng trang lứa nên nó có đâu đúng đó. Nãy giờ tưởng ông chú nào nên cũng sợ đúng không? Đúng rồi. Dạ mọi người cho cận mặt hai cái má em với lại chủ nhà nữa, mình giả bộ mình so sánh nữa coi. Chứ em thấy em trẻ quá. Em thấy em quá trẻ luôn á. Không, mà thật ra đó là cái sự trải nghiệm trong cuộc sống. Ví dụ như là cái công việc của Xin là làm đầu bếp đi, thì chúng ta sẽ tiếp xúc rất là nhiều khói lửa, thì đôi lúc đó cái da của mình nó sẽ bị ảnh hưởng bởi khói lửa rất là nhiều, phải không? Nó sẽ bị lão hóa hơn một chút thôi, nhưng mà không sao. Ngon quá hả con hả? Nó lại đang rất là ngon. Ngon quá. Con chan vô cái chén này nè. Con chan vô, hiểu không? Đây con chan vô đây. Đó. Ngon quá luôn. Ôi ngon lành quá. Giống như thơm ngon giọt cuối cùng á. Thơm ngon giọt cuối cùng Không, luôn. cái này anh làm ca lại trong nè. Canh khổ qua thơm ngon mời bạn ăn nha. Tôi đây không chờ bạn nữa, giờ tôi ăn liền. Là hết tô canh luôn. Ăn nha. Không, cũng chúc mừng cho người cậu, tại vì đứa cháu ăn rất là ngon và thích. Tất cả món ăn á thì Xin thấy đều rất là tinh tế khi kết hợp những cái nguyên liệu này, nguyên liệu kia để cân bằng được cái nóng cái lạnh nè. Em thấy rất là hợp lý. Còn riêng anh Lập thì cảm nhận về bữa cơm gia đình này như thế nào ạ? Thì em nhận ra rằng với một bữa cơm gia đình không nhất thiết là phải có đúng một tiêu chuẩn là sẽ có cha, có mẹ, có con gái, có con trai, hay là bất kỳ một cái quy định nào cả. Đơn giản bữa cơm gia đình là những người thân thương với nhau, là những người sống cùng với nhau và đồng điệu với nhau về cảm xúc, về những cái tư duy suy nghĩ, và cùng nhau chia sẻ giúp đỡ nhau trong cuộc sống này là một bữa cơm gia đình giống như ngày hôm nay của chúng ta. Dẫu biết rằng là bữa cơm của chúng ta còn kéo dài nhưng mà thời lượng chương trình có hạn, nên bây giờ thì cũng phần cuối chương trình rồi, nên là em đây cũng có một vài điều muốn chia sẻ với gia đình của chúng ta cũng như là tất cả quý khán giả. Cho dù bạn là một người đầu bếp chuyên nghiệp hay là một người nội trợ bình thường, thì nếu như bạn có thể nấu được những món ăn có thể gắn kết được sự yêu thương và thấm đượm tình nghĩa gia đình, thì bạn vẫn là một người đầu bếp đại tài. Và người đầu bếp đại tài đó ngày hôm nay là anh ạ. Dạ em xin gửi lời cảm ơn anh Thắng cũng như là hai bạn đây và tổng thể gia đình của chúng ta vì ngày hôm nay đã đồng ý tham gia thử thách của chương trình Cơm Nhà Việt Nam, và đã mang đến nhiều cái giây phút giải trí vô cùng thú vị và những câu chuyện rất là dễ thương. Và đây là một cái kỷ niệm của chương trình dành tặng cho anh cũng như là gia đình của chúng ta. Rất là cảm ơn anh nhiều ạ. Dạ, cái này mình kiếm mình có thể treo góc bếp hoặc là mình treo ngoài phòng khách cũng được, để mình khoe với hàng xóm là gia đình của mình có tham gia chương trình Cơm Nhà Việt Nam. Dạ đúng rồi. Dạ. Chắc treo ngay cửa nhà vô. Dạ. Và rất cảm ơn tất cả quý khán giả đã dành thời gian theo dõi chương trình Cơm Nhà Việt Nam. Và chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Truyền Thông Bi thực hiện. Và khung giờ phát sóng quen thuộc vào lúc 20h30 vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.